nằm sâu trong con ngõ nhỏ của bản Lác 2, xã Trường Châu, huyện Mai Châu. Nhìn bề ngoài, cơ sở bảo trợ xã hội Thuận Hòa dường như có vẻ xa lạ, vắng vẻ. Nhưng khi vào bên trong mới thấy hết được sự ấm cúng gần gũi. Đặc biệt có một điều mà bất cứ một ai khi đến đây cũng đều cảm nhận được. Đó chính là tình cảm của những con người có số phận thiệt thòi cùng sống và làm việc trong ngôi nhà của người phụ nữ, người mẹ Vì Thị Thuận. Người mà tất cả những đứa trẻ khuyết tật ở đây gọi trìu mến, mẹ Thuận. Và cơ sở bảo trợ xã hội của chị còn được gọi là Mái ấm Thuận Hòa. Để có được mái ấm Thuận Hòa như ngày hôm nay, chị Thuận đã phải vượt qua bao nỗi gian truân, vất vả. Năm 2007, chị Thuận được mời làm giáo viên dạy nghề dệt cho phụ nữ nghèo ở Hà Nội. Song không thành do dự án đổ bể. Ước mơ tan vỡ, một mình lang thang trên các tuyến phố du lịch. Tình cờ chị thấy, trong những cửa hàng sang trọng có các sản phẩm thổ cẩm của người Thái được treo lộng lẫy. Từ đó chị đã nảy ra ý nghĩ, mình sẽ là đầu mối thu gom thổ cẩm, giao bán cho các cửa hàng ở Hà Nội. Trở về quê hương, chị bắt đầu đến các xã vùng sâu, vùng xa, nơi những phụ nữ Thái, Mông vẫn coi công việc thêu thùa như nét văn hóa truyền thống của dân tộc để tìm kiếm bạn hàng. Trong những chuyến đi như thế, chị chứng kiến nhiều em nhỏ tật nguyền vẫn cặm cụi thêu để đổi lấy gạo ăn hàng ngày. Kỷ niệm đầu tiên của tôi đã gặp em sai. Thì hoàn cảnh rất khó khăn mà em ấy là người khuyết tật, thì bố mẹ mất sớm. Thì tôi đã hỏi em sai là nếu mà tôi có mở được trung tâm của người khuyết tật thì em có xuống nhà chị để làm nghề không? Chị sẽ dạy thêu, dạy cách các hoa văn cho. Thì em sai bảo có. Thì từ đấy thì tôi đã nảy sinh ra, tôi xuống nhà quyết định là tôi mở cái cơ sở người khuyết tật. Song mọi việc đâu có thuận lợi như chị tưởng. Đầu tiên là những lời thị phi, cay nghiệt của những người hàng xóm khi họ thấy chị đưa những đứa trẻ tàn tật đến trung tâm. Hàng trăm, hàng ngàn lời đồn thổi khiến chị không khỏi nản chí. Mỗi em lại một hoàn cảnh, một nỗi đau. Em bại liệt, em khiếm thính, em thiểu năng, không thể tự mình phục vụ được. Tất cả đều phải dựa vào chị và những người thân trong gia đình. Hơn nữa, dạy nghề cho những đứa trẻ khuyết tật đã khó, song làm thế nào để dung hòa được những con người vốn có sự tự ti rất lớn lại càng khó hơn nhiều. Thuận đón các cháu xuống cùng các bạn ở cùng, mỗi đứa một nơi, đón hai đứa người bản Mông ở trên kia xuống thì không biết giếng phổ thông, không biết gấp lúa ăn cơm, không biết ngồi ăn cơm, chỉ như là ngồi ở trên nhà Mông ấy. Xong Thuận rồi vào các thứ, bây giờ trưởng thành biết hết, sống hoạt quẩn với nhau vui vẻ. Với quyết tâm và sự động viên của những người thân, nhất là hy vọng từ chính những người khuyết tật, đã giúp chị Thuận vượt qua tất cả. Để hướng dẫn cho những đứa trẻ khuyết tật học từng công đoạn trong nghề dệt, ngày qua ngày, dù nắng hay mưa, chị Thuận đều cần mẫn, kiên trì như con tằm nhả tơ. Sau khi thực hiện thành thạo các công đoạn trong nghề dệt, chị mới dạy các em học thêu. Để có được những sản phẩm có chiều sâu và chất lượng, chị Thuận lại phải mày mò, tìm hiểu và sưu tầm nhiều mẫu hoa văn thổ cẩm của người Thái, người Mông, người Dao, sau đó truyền dạy cho các em. Sự kiên trì, cần mẫn của chị cuối cùng cũng được đền đáp khi các em tự tay thêu và dệt nên những sản phẩm thổ cẩm xinh xắn, đẹp mắt, được khách du lịch yêu thích và chọn tham gia triển lãm của nhiều hội chợ trong và ngoài tỉnh. Tiếng lành đồn xa, càng ngày trẻ em khuyết tật đến với chị, đến với mái ấm ngày càng đông. Em nào đến trung tâm của chị cũng được chị nuôi và dạy cho đến khi lành nghề mà không phải đóng góp một khoản kinh phí nào.
từ những cô bé, cậu bé tật nguyền không biết tự chăm sóc bản thân. Nhưng thương mẹ Thuận vất vả, nghe theo lời mẹ, các em bắt đầu sống tự lập bằng nghề của mình. Tôi ở xóm Bảnh, xã Bình Vê, tôi ăn cô Thuận đưa ra của năm 2007. Khi tôi vừa ra thì tôi chưa biết một cái gì, ăn cô Thuận dây bảo tôi hay thêu hay dệt, mỗi tháng tôi thu nhập ăn sảm 95 một tháng. Tôi coi cô Thuận như là một cái mê thứ hai của tôi. Mặc dù chỉ trên diện tích hơn 100 mét vuông, vừa làm gian hàng trưng bày, vừa là chỗ ăn, chỗ nghỉ, nhưng cơ sở bảo trợ xã hội Thuận Hòa đã thực sự trở thành mái ấm của trẻ em khuyết tật. Em nào đến đây cũng được chị cưu mang giúp đỡ học nghề, có việc làm để nuôi sống bản thân mình. Gia đình tôi có 4 con, nhưng mà gia đình khó khăn, họ hết lớp 7 là nghỉ học. Toàn tật từ bé, không làm được gì. Cô Thuận là lấy lên theo dạy theo thùa. Xong thì gia đình tôi không có gì ăn, không có khó khăn gì và nuôi Doan nữa. Mà một tháng Doan đem xuống cho chồng tôi, gửi xuống cho 200, chữa về cho bố. Sau 4 năm thành lập đến nay, mái ấm Thuận Hòa đã đào tạo nghề thêu, dệt cho 137 trẻ em khuyết tật có việc làm và thu nhập ổn định, từ 500.000 đồng đến gần 1 triệu đồng. Song điều quan trọng hơn là chị đã tạo cho trẻ em khuyết tật niềm tin vào cuộc sống, vào một tương lai tươi sáng hơn, một mái ấm và một gia đình hạnh phúc như bao con người khác. Chị Hà Thị Huân ở xóm Nà Phòn, xã Nà Phòn, huyện Mai Châu. Chị là một trong những người khuyết tật được chị Thuận nuôi, hướng dẫn và phát triển nghề dệt và thêu thổ cẩm. Từ khi sinh ra, chị đã bị bại liệt đôi chân, không có khả năng lao động, chỉ biết sống dựa vào gia đình và người thân. Mặc cảm, tự ti với số phận bất hạnh, chị cảm thấy cuộc sống của mình không còn hy vọng. Nhưng từ khi được chị Thuận đưa về mái ấm Thuận Hòa, sau 4 năm, chị đã là người thợ giỏi. Tôi xuống đây từ năm 2007, được dạy bảo của cô Thuận, học nghề với cô được 1 năm. Trong 2008 tôi lại tách ra làm riêng, mang hàng từ cô Thuận về nhà, đưa cho các bà con trong xóm, nào là các thứ dệt thổ cẩm với tay áo của người Mông, với túi xách đựng điện thoại, túi đựng sách, đựng các mặt hàng của khách du lịch để bán cho các khách người nước ngoài. Là người không chỉ tạo dựng nghề, chắp cánh ước mơ, chị Thuận còn giúp Huân xây dựng một gia đình hạnh phúc. Giờ đây chị Huân không còn phải lẻ bóng một mình, mà bên cạnh chị luôn có người chồng rất mực thương yêu. Ngày ngày trên chiếc xe lăn, chị lại cùng cô con gái đến gia đình các bế giao hàng. Khi tôi lấy chồng, bị gia đình chồng phản đối vì tôi không có khả năng lao động. Giờ tôi được cô Thuận, cô dạy bảo và có thu nhập hàng tháng. Và giờ tôi có chồng có con để tôi có chỗ dựa và cố gắng sống. Vượt qua mọi khó khăn vất vả để xây dựng cuộc sống cho trẻ em khuyết tật, chị Thuận đi khắp mọi nơi, từ phiên chợ huyện đến các gian hàng hội chợ. Trong những chuyến đi như thế này, chị đã giúp các em nhỏ khuyết tật thấy cuộc sống có ý nghĩa hơn. Bởi vì những sản phẩm này do chính tay các em làm ra đã được mọi người biết đến và công nhận. Không dừng lại ở đó, để tìm kiếm thêm nhiều thị trường tiêu thụ sản phẩm, gần 3 năm nay, cứ đều đặn 1 tháng 2 lần, chị đi giao hàng trên khắp các tuyến phố, nhà thờ, hàng trống, đinh lễ. Bằng sự thông minh nhạy bén, sáng tạo trong cách nghĩ, cách làm, chị đã kết hợp nhiều nét hoa văn của dân tộc Mông và dân tộc Thái để tạo ra được những mặt hàng kinh tế có giá trị cao trên thị trường. Đặc biệt trong sản phẩm tơ sống của người Thái
chị đã cải tiến thêu thành bức tranh mang đậm hồn dân tộc Việt, được rất nhiều khách hàng yêu thích. Sản phẩm tiêu thụ ngày càng nhiều, cuộc sống những đứa con tật nguyền của chị cũng từng ngày khá hơn. Với suy nghĩ sống là cho, nên chị Thuận đã cho các em tất cả những gì chị có thể. Không chỉ cho các em cách nghề, chị còn tìm đến các trung tâm khuyết tật để xin xe lăn, xin cho các em được đi học. Những việc làm đó tưởng như hết sức bình dị, nhưng đó là sự hy sinh vất vả, là tấm gương, là niềm tin để những đứa trẻ khuyết tật có thêm nghị lực vượt qua số phận nghiệt ngã của mình. Biết chị Thuận là hỗ trợ cho các em khuyết tật ở vùng núi, và các em đó thì có cái năng khiếu là làm ra các cái sản phẩm về thêu dệt cũng rất là đẹp, mà các bạn ở trên đó thì có khó khăn về vấn đề đi lại, bởi vì ở trên đó thì các bạn đi rất là xa, nên là thấy cái nguyện vọng là mong muốn có cái phương tiện đi lại, cho nên là người sống cũng vận động kêu gọi để giúp cho các bạn ấy cái xe lăn để các bạn có cái điều kiện đi lại. Sản phẩm thổ cẩm của mái ấm Thuận Hòa giờ đây đã được khách hàng biết đến. Song có một điều mà chị Thuận vẫn luôn trăn trở là làm thế nào để tạo ra nhiều cơ sở sản xuất hàng thổ cẩm do chính các em làm chủ như chị Huân và tìm đầu ra ổn định cho các mặt hàng này. Mọi dự định vẫn đang ở phía trước để xây nên một mái ấm hạnh phúc cho trẻ em khuyết tật. Không chỉ cần có tấm lòng của mẹ Thuận, mà rất cần những tấm lòng sẻ chia, sự chung tay giúp sức của toàn xã hội.